xin được chào mừng quý vị và các bạn. Chúng ta đang cùng đến với chương trình Giải Mã Tình Yêu. Yeah. Quý vị thân mến, Giải Mã Tình Yêu sau một tuần thì gặp lại tất cả quý vị và chúng ta sẽ cùng gặp lại nhau để cùng lắng nghe những cái câu chuyện đến từ 6 cô gái xinh đẹp của chúng ta phía bên đây ạ. Xin chào 6 cô gái. Ở bên đây đại diện cánh mày râu đó là hai gương mặt rất là quen thuộc. Chán luôn đó, thì quen tới chán luôn á ha. Anh chán rồi hả? Hả? Anh chán Không, đổi vai được. sợ người ta chán mình thôi. Chưa đâu, người ta vẫn chưa chán anh đâu. Em ở đây còn lâu hơn anh mà người ta vẫn chưa. Giới thiệu diễn viên Ngọc Trai và Vmax ạ. Và rồi ngày hôm nay như thường lệ vẫn sẽ có một vị khách mời rất là đặc biệt sẽ cùng ngồi đó để cùng trò chuyện với lại tất cả chúng ta. Ngày hôm nay sẽ là diễn viên Hùng Thuận. Trời ơi, tuổi thơ. Tuổi thơ tôi. Tuổi Chào tất thơ. cả các bạn. Cáo bầu trời chào. tuổi thơ đã ùa về. Hồng Thuận xin chào tất cả quý vị khán giả. Xin chào tất cả các bạn trong trường quay. Và thực sự là rất vui hôm nay đến đây để mà chia sẻ tiếp tục những câu chuyện của Giải Mã Tình Yêu của chúng ta. Nhiều khi mình cũng sẽ học hỏi được một số thứ thì sao. Anh sẽ bị mổ, bị xẻ dữ lắm luôn đó, em nói trước với anh. 6 cô gái ở đây nhìn vậy thôi chứ không phải vậy đâu. Xin mời Thuận, cảm ơn rất nhiều ạ. Quý vị thân mến, và trước khi đến với chủ đề ngày hôm nay thì chúng ta sẽ cùng nhau xem một đoạn video clip tình huống. Xin mời quý vị. Người yêu cũ của anh gọi kìa. Em này. Bây giờ anh với Ngân chỉ là đồng nghiệp thôi. Cho anh nghe máy nha. Em không nhỏ nhàng đến mức như vậy đâu. Alo. Anh nghe nè. Vậy hả? Duy, Ngân nó chờ con từ nãy tới giờ nè. Dạ. Em đến đây sớm như vậy cũng chỉ là em muốn anh đi cùng với em để ký cái hợp đồng quan trọng này. Thật ra đối tác rất là tiềm năng. Em muốn anh nắm bắt cơ hội để tốt cho công việc của anh sau này. Anh đi cùng với em nha. Thật là ngại quá. Công việc này rất là quan trọng. Chị chỉ muốn tốt cho anh Duy thôi. Em thông cảm cho chị nha. Dạ không sao đâu chị, em lái xe một mình cũng được. Em chịu khó đi làm một mình nha. Chiều về anh sẽ dẫn em đi coi phim ha. Mình đi thôi anh, kẹo trễ. Anh đi nha. Con đi nha mẹ. Dạ con chào bé. Chị thôi. Em muốn xem phim gì? Phim hoạt hình. Hoạt hình. Lấy cho anh 2 vé. Alo. Anh nghe nè. Sao? Để ngày mai được không? Nhưng mà hồ sơ sáng gửi khách hàng á bị thiếu, bây giờ phải chỉnh sửa gấp. Thôi để bữa khác anh dẫn em đi xem phim nha. Chị ơi, cho hồi lại 2 vé nha. Đi em. Rồi, chúc mừng hợp đồng thành công. Chúc mừng. Hợp đồng này cũng may là có em đó. Taxi. Em muốn uống nữa. Anh có biết là em còn yêu anh nhiều lắm không? Thôi anh biết rồi. Đây. Đây. Đừng mà. Em về đi nha. Về tới nơi điện thoại cho anh. Nghe không? Em tin anh đúng không?
Anh Duy ơi, xuống ăn sáng nè anh. Ủa Ngân, mẹ anh đâu rồi? Mẹ mới vừa ra ngoài đó anh. Anh ăn đi kẻo nguội. Anh, cái mặt anh dính gì nè. Được rồi. Anh Duy, Linh. em có mua đồ ăn sáng cho anh ăn nè. Sáng nay chị đi làm, chị biết anh Duy bị bệnh, cho nên tiện thể chị mua đồ ăn sáng cho anh Duy luôn rồi. Không sao. Chúc anh ăn nha. Em mua gì cho anh ăn vậy? Em có mua tôm nè, cá với lại cháo cho anh ăn đó. Cái gì? Em không biết anh Duy bị dị ứng hải sản. Mỗi lần ảnh ăn là anh nổi đỏ khắp cả người. Em còn mua cho ảnh ăn nữa. Anh bị dị ứng hải sản sao không nói cho em biết? Thì anh... Em làm bạn gái cái kiểu gì vậy? Em thiệt là hồ đồ mà. Phải, tôi hồ đồ đó. Cái gì của anh ta chị cũng biết hết, còn tôi thì không biết cái gì. Em nhờ anh ta lên cho chị đó. Linh. Em nói cái gì? Em nhường anh Duy lại cho chị, nhưng em đâu biết rằng chị và anh Duy đã từng yêu nhau. Và bây giờ chị muốn lấy những gì thuộc về chị thôi em. Em nói gì vậy Ngân? Linh à, em hiểu lầm rồi. Em bình tĩnh, nghe anh giải thích. Nghe giải thích gì nữa hả? Mọi chuyện nó rành đến như vậy rồi, mình chia tay đi. Linh! Linh! Ngân! Em điên rồi hả? Anh với em chỉ là quá khứ thôi. Bây giờ anh chỉ yêu một mình Linh thôi. Anh cảnh cáo em, anh không muốn em làm những chuyện như vậy trước mặt Linh một lần nữa. Em nghe rõ chưa? Hay. Chúng ta vừa được xem một bộ phim truyền hình Việt Nam. Mọi người thấy sao ạ? Có đủ drama, đủ rùng rợn không ạ? Chúng ta có một cái chủ đề như sau, đó chính là khi người yêu cũ của bạn trai níu kéo dai dẳng. Này, trai có vẻ rất tập trung vào tình huống này. Thực ra thì tình huống này nó tràn ngập vào cuộc sống chúng ta đúng không? Nhưng mà cái quan trọng Trang nghĩ là cái cách cư xử của người đàn ông làm sao để cho người yêu hiện tại của mình có một cái niềm tin. Còn là người yêu cũ quốc dân nữa thì anh có hay níu kéo ai hay là có xuất hiện trong cuộc sống của ai không anh? Người yêu cũ quốc dân. Người yêu cũ luôn luôn là một cái bóng ma đúng không? Nếu mà nói trắng ra trong cái trường hợp này là chuyện của ba người, thì Bảo đã từng đứng ở cái vị trí của người thứ nhất, người thứ hai và thậm chí luôn là người thứ ba. Vai trò nào Bảo cũng đã từng đi qua hết rồi. Còn một vai phụ huynh thì Bảo chưa đóng thôi. Nhưng mà nếu mà xét kỹ về cái tình huống này á, thì rõ ràng là người yêu cũ là có chủ đích. Anh Thuận thấy như thế nào? Đúng chính xác là cái phần phía của cái người yêu cũ của người bạn trai đó đã cố tình để phá hoại cái hạnh phúc. Và quan trọng vẫn nhất vẫn là người đàn ông thôi. Khi mà bạn gái của mình bỏ đi rồi thì mới nói câu đó thì nó đã quá muộn rồi. Người ta Trang rất là ghét cái kiểu là đàn ông thì hay nói là em phải tin anh, anh sẽ chứng minh cho em thấy. Nhưng mà thực ra những cái điều mà bọn con gái mình thấy thì toàn là những điều ngược lại. Cả ba người cùng uống, có một mình cố say rồi đã đưa ra xe với một cái hành động rất là Ga lăng. đáo ha. Xong rồi em về nhà như nhắn tin cho anh yên tâm. Trong khi đó bạn gái mình ở đó. Có vẻ như anh chàng này là một cái người cũng gọi là khá tử tế, đúng không? Anh ấy là một cái mức nào đó thôi, khi mà sự tồn tại của bạn gái hiện tại của mình nó đang ở kế bên. thì chứ bây giờ không lẽ người bạn gái cũ mình xỉn rồi cái mình để cho anh tự đi về hả? Em thấy là nó tử tế Cái đúng đó không? thật ra nó cũng vậy, nó cũng đàng hoàng. Đàn ông thì mình Không, ga lăng. từ từ. Đàn ông đúng thực sự là đàn ông họ suy nghĩ rất là đơn giản. Ví dụ như không phải là người yêu cũ đi mà là bạn của bạn mình. Ví dụ như em dẫn theo một người bạn đi mà nếu mà có xỉn như vậy thì chắc chắn sẽ không nói là em về nhắn tin cho anh, nhưng mà cũng sẽ đưa lên xe chứ. Đó là một sự giúp đỡ, một cái thể hiện cái tính đàn ông của mình thôi. Nhưng chứ hoàn toàn là không có một giai đoạn nhạy cảm. Không anh, Thì tại mọi vì thứ phải đúng tinh tế cái tình hơn. huống bình thường như là người lạ đó thì mình nói là kiểu đó mình ga lăng nó khác. Còn cái này nó nhạy cảm lắm, tại vì liên quan tới người yêu cũ. Nhưng mà các cô gái là người yêu hiện tại trong cái tình huống đó, trong cái clip đó, Em là người đỏ. Chị với em đang tính nói em đỏ lên em nữa. em đỡ người yêu cũ Em ra. đỡ người yêu cũ, Nè, em ảnh- trai của em lên. À, Con bé người yêu cũ đó mà xỉn hả, tôi để cho nằm ở đó luôn á, chứ đó mà làm màu làm kiểu hả, dẹp.
Nhưng mà bây giờ lỡ như bạn trai của Trinh nói là thôi để anh đưa bạn đó về rồi sao? Bây giờ từ từ mình nghe ý kiến của từng người đi, mọi người cách xử lý khác nhau rồi. Miko là coi như là không chấp nhận cái chuyện đó. Anh đụng vô thử coi, anh đỡ lên thử coi. Nhã thì sao? Không cho đi luôn chứ tới làm gì. Không cho đi luôn. Là không có bữa tiệc đó luôn. Đúng. Phương Linh Vẫn đi để chúc mừng, nhưng mà mình sẽ dừng lại ở cái mức mà mình thấy chúc mừng vừa đủ rồi đi về. Không cần phải uống gì mà say đến mức đó để phải đưa chính nhau xác. về Đó chính xác. Tại vì mình Không mà lỡ nó tới là nó xỉn rồi, xong cái nó uống còn ly cái nó đúng rồi. Đúng cái đó đúng. Em bút Grab cho bạn nó về. Em đưa bạn đó ra xe. Rồi ok, em đưa bạn đó ra xe. Em xỉn luôn, là em xỉn hơn bạn đó nữa, là giờ anh đưa em về hay đưa bạn về? Em xỉn quá à. Em mà xỉn luôn là sáng ngày em sai sẽ có rất là nhiều điều bất ngờ luôn á. Em giả vờ thôi. Linh nói là nó giả vờ xỉn. Giả vờ xỉn là anh này sẽ cư xử như thế nào. Nếu như anh đưa nhỏ đó về thì thôi chia tay tiếp cái gì nữa. Nói chung là các cô gái dĩ nhiên chúng ta đều biết được rằng là chỉ cần dính dáng đến người yêu cũ mà còn nhạy cảm trong công việc nữa thì sẽ rất là căng thẳng, đúng không? Nhưng mà đó mới là một cái trường hợp trong cái tình huống đó thôi. Cái trường hợp kia là tự nhiên một ngày thứ nhất đẹp trời thì hai người sáng dậy đang yêu thương nhau, mặc đồ cho nhau vào và chuẩn bị đi làm, bước xuống dưới nhà thấy người yêu cũ ngồi đó thì sao? Miko, tôi muốn đi nghe. Nghe mắc cười thôi. Nhưng mà nếu mà bạn trong cái trường hợp đó bạn sẽ xử lý như thế nào? Tôi phải nghe coi có chuyện gì mà tới chứ. Vợ tới mà giặt dẹo là biết tôi chỉ thẳng mặt. Tôi không có bao giờ mà khóc lóc thôi là trách bạn trai hay sao. Tôi chỉ thẳng mặt. Tôi chửi cặp đôi gian phu dâm phụ rất thẳng mặt. Nếu là Trang thì Trang sẽ thế nào? Cái gì đã qua thì nên cho qua ha. Còn nếu như mà có trường hợp nào đó để liên lạc lại thì trừ trường hợp là ma chay gì đấy. Còn đừng có dây mơ dễ má gì hết. Em bệnh em đau, em là quá khứ. Mà công việc kia này là tình huống công việc mà. Không, mình đã thôi thỏa thuận với nhau rồi. Và lỡ như bạn gái cũ là sếp hiện tại luôn thì sao? Đổi việc chứ sao nữa. Gặp tôi là tôi đổi việc luôn. Khó làm, khó cho nó thoải mái thiệt. Ví dụ như tại vì không biết là chàng trai này làm ở một nơi công việc như thế nào đó. Thực sự là khi gặp nhau nó cũng rất là khó chịu nha. Cái gì đó hơi Cứng lắm anh. lấn cấn. Cách tốt nhất là mình thôi mình nên đổi một công việc khác. Tôi chỉ muốn hỏi thêm một cái điều nữa. Đây là một cái tình huống mà tôi nghĩ là cũng rất là khó xử. Ở trong cái đoạn clip đó là giống như cái tình huống cuối vậy đó. Bạn sẽ xử lý như thế nào khi mà người yêu cũ thì biết rất rõ về món ăn, về sở thích của người yêu hiện tại của mình, trong khi mình không biết gì hết. Có sao đâu. Sau chuyện này mình biết đó. Chưa biết thì tôi sẽ biết Sau thôi. chuyện này mình biết. Ủa kỳ. Thì từ Là từ nếu mình như học mà bạn hỏi. bị người yêu cũ nói thẳng vậy là bạn không sao hết hả? Không, biết kệ chứ cũng đâu có tới với cô đi về đi. Mình khóc lóc mình chạy đi vậy là mình thua rồi. Vậy thì chia tay trong cái tình huống đó là cô gái đó là xử lý chưa tốt đúng không? Lý do nó không đáng để chia tay. Từ những lúc trước là cái bạn gái này đã là một người rất là yếu đuối rồi, em thấy không? Không có một cái trò chuyện gì hay một cái chính kiến gì để nói cho cái người đàn ông này hiểu là mình không có vừa ý với cái chuyện đó hết. Mình không có tỏ ra là mình thích cho nên người kia mới nghĩ là Nhưng mà các cô gái nè, bây giờ ở ngoài đời thực, một lần nào đó các bạn đã chắc chắn là từng gặp lại người yêu cũ của bạn trai mình. Thì khi mà gặp lại như vậy, đối mặt như vậy thì các bạn thể hiện thái độ như thế nào? Gia Linh. Wow, ngon. Wow, ngon rồi sao? Vậy bà. Em chưa có gặp trường hợp là gặp ở ngoài đời, mà em chỉ gặp trên điện thoại là em bắt quả tang bạn gái, bạn trai bạn của em thì nhắn tin với người yêu cũ. Em đã đọc hết từ trên xuống dưới, bỗng nhiên em gặp một chữ nhớ em. Dạ. Giết. Em rất là thật lòng với người đó, và khi em đọc xong thật sự lần đầu tiên em thấy trong mấy cái phim là có thật nha. Tay em run mà em không có thể tức giận được, mà em chỉ có khóc thôi. Em cảm thấy tuyệt vọng, em buồn quá. Em nói trời em thất vọng quá, trong khi trời quá trình vừa qua em đã hy vọng rất là nhiều. Và em nghĩ trời em, người ta tốt với mình quá, chắc người ta yêu mình lắm. Tự nhiên hai cái từ đó thôi, một cái từ nhớ thôi mà làm tan vỡ hết tất cả những gì em hy vọng luôn. Em chụp hết màn hình lại, xong rồi em suy nghĩ coi thử là bây giờ mình nên nói gì. Lần đầu tiên trong đời em cảm thấy em chững chạc kinh khủng. Mình nên nói gì, cái này là ai đúng hay sai đây. Ngày đó thì em qua nhà bạn em chơi, em vẫn phụ nấu ăn, em vẫn rất bình thường với ba mẹ bạn đó. Nhưng mà với bạn đó em rất là lạnh lùng. Anh ăn cơm đi kìa, thay đồ ăn đi. Nhưng mà cái mặt của em rất là lạnh lùng luôn. Có nghĩa em không thể, bình thường em nói chẳng hay con ăn cơm đi anh, ăn cơm đi anh hay gì đó, em rất là nhí nhảnh.
ai cũng biết là em buồn hết, mà không phải em cố tỏ vẻ buồn đâu nha, mà em buồn thật sự. Tự nhiên lúc đi về em khóc quá trời khóc luôn, tức em muốn nói nhưng mà giờ không biết bắt đầu từ đâu hết. Thì em mới đưa tin nhắn, em nói anh đọc đi, sao anh làm như vậy. Thì bạn em mới thấy em khóc, tội quá, lau nước mắt cho em rồi. Mà anh xin lỗi nha, trời, bây giờ anh không biết giải thích sao hết, nhưng mà thiệt sự là anh không còn tình cảm. Nhưng mà anh không hiểu sao lúc đó anh lại nhắn tin như vậy. Nhưng mà trong thời gian đó em đi quay quá nhiều, em không quan tâm anh, em không có kiểu thường xuyên nhắn tin này kia. Nhưng mà tất cả những lý do đó em đều nghĩ là một câu nói để xoa dịu mình thôi. Nhưng mà thì em bỏ qua, và từ đó tới về sau thì em thấy không có tình trạng đó nữa. Thì em nghĩ là ai cũng sẽ có một lúc họ sai lầm, thì em nghĩ em bỏ qua được. Chị nghĩ là bây giờ Facebook nó có một cái chế độ đó là tin nhắn bí mật á, nhắn xong là xóa được liền. Viber cũng có mã password nữa em. Bây giờ thì chúng ta sẽ cùng nhau đến với những tình huống ngày hôm nay liên quan tới các cô gái. Câu chuyện đầu tiên của ngày hôm nay đó chính là không ăn được thì đạp đổ, tấn công trực diện bạn gái hiện tại. Cái gì vậy? Là bạn gái cũ hả? Đúng rồi. Ai? Nhã nè. Là sao? Là Nhã là người cũ hay là Nhã là hiện tại? Nhã là hiện tại. À. Xong rồi người cũ tấn công. Nhã có 2 lần bị như vậy. Cùng một người hay là 2 người? 2 người chứ. À. 2 người bạn trai nhưng mà đều bị bạn gái cũ theo đuổi. Người đó làm gì với bạn trai mình thì mình không biết. Nhã có một nguyên tắc là không tìm hiểu bạn gái cũ của bạn trai mình. Nhưng mà cái cô gái này thì rất là lạ lùng. Khi mà cổ quen cái anh này, cho dù là chia tay rồi á, thì cổ sẽ lục tìm, cổ tìm hết cái anh này hiện tại đang đi đâu, làm cái gì, ép những người bạn nào mới là cô sẽ tìm những người đó. Cổ vô cổ ép hết luôn. Bạn gái mới cổ cũng tìm ra luôn. Và cổ tìm vô Facebook của Nhã, xong rồi cổ mới nói chuyện. Ban đầu cổ nói chuyện giống như là một người bình thường thì Nhã cũng nice, mình trả lời lại. Nhưng mà khi bắt đầu nói về những chuyện liên quan tới chuyện tình yêu là mình thấy cái màu kỳ kỳ rồi. Mà bắt đầu hơi nhây hơn là kỳ hơn rồi nè. Rồi là xong biết những cái thông tin kiểu giống như là nó liên quan tới cá nhân nhiều hơn là mình thấy không phải fan rồi. Nhã chụp từng cái tin nhắn đó lại. Xong Nhã đi gặp bạn trai của Nhã. Đây là người nào? Nếu đây là bạn gái cũ của anh tự nói chuyện với bạn gái cũ của anh và một lời đó thôi, thì sau đó một khoảng thời gian rất dài thì Nhã không bao giờ nhận được những cái tin nhắn tào lao của cái người đó nhắn cho Nhã nữa. Và trường hợp gần đây á, thì kiểu là bạn gái cũ thì họ lại có cái trò khác nữa, đó là họ không dùng Facebook thật của họ nữa mà họ dùng những cái Facebook giả mạo hay là Instagram giả mạo. Họ vào, họ tìm cách họ chửi bới hoặc là nói những cái câu mà kiểu như là chỉ có những người trong cuộc mới biết, mới hiểu được cái câu đó là cái gì á. Nhã cũng chụp lại và Nhã cho bạn kia thấy là Nhã đang bị làm phiền như vậy đó, và đây là những cái nick giả mạo và Nhã không thích chuyện này xảy ra đâu. Đối với Nhã mọi thứ đều là phải do người bạn trai giải quyết chứ không phải là mình. Người bạn trai của mình mới là người phải giải quyết chuyện đó chứ không phải là mình. Nhã sẽ âm thầm lặng lẽ không trả lời, xóa đi và block luôn. Mà làm như vậy có vẻ như là mình đang chuyển cái thế chủ động cho bạn trai đúng không? Nhưng vấn đề của bạn trai. Đúng rồi, nó là vấn đề của bạn đó chứ đâu phải vấn đề của Nhã đâu. Đúng không? Và Nhã sẽ nói cho bạn ấy biết là nên chấm dứt chuyện đó đi, và Nhã không thích dây dưa đâu. Các bạn nam. Ủa sao bạn nhăn nhó như vậy Bimax? Bimax sao lại nhăn nhó thế? Hả? Dạ. Sao vậy? Thật sự thì những cái ca này á là thật sự nói là chỉ có bạn nam mới giải quyết được thôi. Đúng rồi. Tại vì người cũ cũng là của mình mà người mới cũng của mình mà. Cũ đã từng là của mình. Khó nữa. Của là của mình đúng không? Mà quan trọng là giải quyết như thế nào? Bản thân em chưa gặp hết, tại vì mình chấm dứt một mối tình này thì chấm thôi, chứ chưa bao giờ bị ai làm phiền. Chưa bao giờ là bị dính dáng đến chuyện người cũ người mới đúng không? Rồi, chưa. Rồi. Thuận có bao giờ bị rơi tình huống này chưa? Thuận thì trước khi chia tay thì Thuận luôn nói chuyện và để cho cả hai được thông cảm với nhau, hiểu nhau. Thì thực sự Thuận là người có gia đình rồi. Khi mà đến với bất kỳ một người bạn gái nào thì Thuận cũng kể rõ cho biết. Và nếu mà bạn đó thực sự muốn tìm hiểu Thuận thì thực sự nó cũng dễ lắm. Thuận không hề giấu giếm với bất kỳ cái mối quan hệ nào của Thuận. Thực sự thì phụ nữ họ rất là cần niềm tin. Đôi khi vật chất thì chắc chắn trong cuộc sống thì ai cũng sẽ cần, nhưng mà cái niềm tin ở trong một cái mối quan hệ nó là quan trọng nhất. Thì khi mình đã trao niềm tin cho họ rồi thì đừng bao giờ nha, riêng với phụ nữ thì đừng bao giờ làm cho họ mất lòng tin. Họ sẽ sâu chuỗi được hết tất cả những cái cuộc nói chuyện. Thì khi nhìn ở trong tấm hình thôi họ có thể suy đoán được là mình đang ở đâu luôn á. Tụi em làm gì chỉ có một mà tấm hình chỉ có một tấm hình thôi mà họ sẽ xét được là mình đang ngồi với ai, đang đi mấy người. Nhúm vô. Từ bản thân Thuận thì lúc mà có nói chuyện với lại vợ cũ, và những cuộc nói chuyện đó thì luôn luôn là về con cái hay là về những cái vấn đề mà liên quan tới gia đình cũ ngày xưa. Anh trai có muốn chia sẻ gì không? Nếu mà về trường hợp của anh á, anh sẽ bị người ta chửi nhiều hơn.
lúc đó là mình không có công nhận đâu, mình không có thấy được rõ ràng là mình sai. Tại vì là trong tất cả mọi chuyện mình nghĩ rằng mình làm như vậy là đúng mà. Mình có lý do. Nhưng mà khi chuyện đã ra rồi, mọi sự nó đã xảy ra rồi, xong cái khi mà người ta chửi mình thấy ế, bị vô lý vậy. Tại sao là tôi đang làm đúng mà, nhưng mà là đúng đối với bạn thôi, sai đối với người khác. Đa phần á, những cái chuyện tình cảm của bản thân em hồi trước á, khi mà là đổ vỡ là người ta chửi em. Kiểu như là tại vì em cho nên là nó mới như vậy. Xong cái mình mới suy nghĩ lại, có thực sự đúng là như vậy hay không. Em thực sự là muốn cảm ơn cái người đó luôn á. Họ đã chỉ ra cho em được là em sai cái gì. Mặc dù á là mình không có còn duyên đi với họ nữa, ít nhất là mình hiểu được á là mình sai cái gì để mà mình tốt hơn cho những người tiếp theo. Đó là như vậy. Khi mà đi qua rồi đó, đều có một cái bài học. Và quan trọng là mình nhận được cái bài học đó, mình có chịu sửa hay không. Chúng ta đã nghe các chàng trai chia sẻ về câu chuyện của mình. Thế thì Lúc Vân, bạn thấy các chàng trai xử lý như vậy là có đúng hay chưa? Em cũng đồng quan điểm với Nhã, có nghĩa là những cái chuyện này á nên để cho người đàn ông, người con trai họ giải quyết với người cũ của họ. Em khác Nhã, nghĩa là Nhã sẽ không quan tâm người cũ là ai, nhưng mà em vẫn sẽ muốn biết người đó là ai, nhưng mà em không có add Facebook hay là em không có làm thân. Còn em vẫn sẽ biết mặt, em vẫn phải biết mặt người đó. Đó, và em vẫn phải biết người đó như thế nào. Nếu mà người đó tìm em á, em sẽ đọc tin nhắn đã xem thôi và em sẽ không bao giờ trả lời lại. Còn lại thì em sẽ đưa cho bạn trai em giải quyết. Còn bạn trai em giải quyết, bạn trai em mà không giải quyết thì em giải quyết. Giải quyết luôn bạn trai. Đúng. Làm em Đúng rồi, giải quyết trai. luôn á. Nghe thì có vẻ nhẹ nhàng nhỉ, cứ để cho anh giải quyết. Nhưng mà anh thử không giải quyết coi, tôi xử anh. Chúng ta hãy cùng xem coi là ở những tình huống tiếp theo thì các cô gái sẽ làm điều gì nha. Câu chuyện thứ hai, làm bà Mai thành công cho bạn trai cũ nhưng lại phá người ta. Mẹo vậy ta? Này có cái mẹo gì đây nè đúng không? Làm bà Mai thành công cho bạn trai cũ nhưng lại phá người ta. Tôi cảm thấy hơi bị nhức đầu về đêm rồi. Có ai giải thích giúp tôi không? Đây chuyện của Trinh. Câu chuyện này là lùm xùm một thời trong công ty cũ của Trinh luôn. Mà không phải chuyện của Trinh nha, đó là một người anh rất là thân. Mà bây giờ anh đó với cái người mới là đã cưới nhau luôn rồi, có con luôn rồi. Hồi đó cái tự nhiên Facebook á rất là ồn ào, và thậm chí cái cô cũ á, cổ vô cổ nói chuyện với từng người mà có liên quan tới cái cặp đôi này nè. Cổ kể là cái chị vợ như thế nào, tệ như thế nào. Thì mình là người ngoài cuộc, mình cũng thấy rất là hoang mang. Xong rồi có nhiều cái cổ nói ra mình thấy cũng có lý. Cô này hồi xưa á là yêu anh đó, thì lý do gì đó thấy anh nghèo, thấy anh gì đó nên bỏ, xong rồi làm mai bạn của cổ cho anh này. Xong rồi hai người tới được với nhau. Sau này hai người này thành công, cái cô vợ rất là xinh đẹp, up hình đẹp lên trên Facebook. Thì có rất là nhiều nick lạ vô comment kêu là chỉnh sửa. Rồi ví dụ như cô này xuất hiện trong những cái event sang trọng thì vô nói là cổ không có được mời, mà cổ chỉ mặc đồ đẹp vô đứng chụp hình ké rồi về thôi. Mình cũng nghĩ có khi nào vậy thì không ta. Nhưng cái hay là cái thái độ của anh chồng, thì ảnh nói với Trinh á là tại vì hồi xưa mẹ của ảnh cũng hay bị người ta nói xấu, nên bây giờ ai nói xấu vợ của ảnh, anh không cần biết là nói bất cứ cái gì, anh không điều tra. Nhưng mà tới cái lúc mà cô này cô tấn công dữ dội quá, đây mấy cô gái hay nói là để cho bạn trai mình giải quyết. Nhưng mà có những khi nói với cô người cũ một lần, cổ không hiểu, và cái người cũ mà cứ cố phá như vậy. Nếu như mà nhìn qua một cái góc cạnh khác á, người ta cũng đáng thương á. Có thể là người ta đang rất là đau khổ, đang như thế nào. Anh chồng anh nói rõ một lần mà cô kia cũng chưa hiểu, thì á ảnh nói lại với vợ, ảnh nói là bây giờ anh cũng hết cách. Thì hai vợ chồng ra trực tiếp nói chuyện, ba mặt một lời luôn. Nói xong rồi sau này những cái mà vẫn có những cái nick lạ nói này nọ nữa thì làm lơ. Thì Trinh thấy một cách hay là cái người hiện tại mình cũng phải thông cảm cho người yêu của mình. Nếu như mà người ta giải quyết tới một cái mức độ nào đó, giải quyết cũng chỉ bằng lời nói thôi, đúng không? Chứ giờ biết sao giờ, chứ nếu mà phũ phàng quá thì cũng độc ác. Nhưng mà nếu mà người cũ vẫn không hiểu thì chắc chắn là mình chỉ còn dùng cục lơ mình quăng thôi chứ. Lơ quăng. Quăng lơ. Anh Thuận thấy như thế nào? Đối với anh thì bản thân anh chưa có rất là ít gặp những cái trường hợp như vậy. Tại vì thật sự mà nói thì những cái người yêu cũ của anh thì thực sự bây giờ cũng có thể là làm bạn với lại cái người yêu hiện tại của anh. Bản thân mình ở người đàn ông mình phải giải quyết cho nó trọn gốc rễ để cho nó sẽ không bị xảy ra trường hợp giống như vậy. Phải rõ ràng, bạn là bạn, người yêu là người yêu. Mình phải giải quyết từ cái con số đầu tiên.
chứ không thể nào để tới 3, 4, 5, 6 rồi mình phải quay ngược lại cái tình huống 1, 2, 3 rồi mình giải quyết. Đó là cái vấn đề giữa hai người yêu nhau thì mình phải làm cho nó rõ ràng và rạch ròi. Mình vẫn là bạn, mình có thể gặp nhau ở một cái dịp nào đó. Thì chỉ là tại vì người cũ người ta không có chịu được cái cảm giác đó mà người ta phá mình thôi. Thực sự cái trường hợp này giống như Lan Trinh nói cũng rất là khó. Tại vì đàn ông cũng không thể nào mà sỗ sàng quá nói A, B, C, D, E, Z. Dù gì thì đó cũng là một người mình đã từng yêu thương. Thì mình cũng không thể nào mà xử lý một cách quá là khó ha. Nói chung cũng khó, tại vì đàn ông mình thực sự đàn ông tụi anh, đàn ông tụi mình là rất là suy nghĩ rất là đơn giản. Bối rối. Thiệt, suy nghĩ rất là đơn giản. Chỉ có mong muốn cái người yêu cũ của mình em hạnh phúc thì anh cũng đã vui rồi, thực sự là như vậy. Đó là một cái điều thực sự. Khi mình đã có người yêu rồi mà người yêu cũ cứ đến phá hoài thì thực sự là đàn ông phải giải quyết chuyện đó. Mà giải quyết không được nữa thì mình phải cùng nhau giải quyết thôi chứ giờ sao chứ. Giống như quần cục lơ mà tha lơ Mỹ á cho nó xa xíu. Tôi nhìn Thùy Trang có vẻ giống như là đang có cái điều gì bức xúc muốn nói thế. Ai cũng nói một cái câu trên môi là thấy người cũ hạnh phúc hay thấy người ta hạnh phúc rồi mình cũng hạnh phúc. Cao thượng quá ha, làm gì có chuyện đó xảy ra. Có chứ. Có. Trời ơi. Thực sự thì bây giờ nếu mà vợ của anh có một đời chồng nữa và vợ anh hạnh phúc, anh cảm thấy rất là vui. Có người chăm lo anh cảm chăm sóc thấy không? vui điều đó. Và khi mà mình đã chia tay rồi, giống như chuyện tình yêu nó là cái duyên. Khi đến hết duyên rồi thì mình không thể nào níu kéo được. Giống như mình đi trên một chuyến xe mà có một cái người đi chung với mình, họ sẽ trò chuyện với mình, một người bạn đồng hành chẳng hạn, họ phải bắt buộc phải đi xuống cái chuyến đó thì mình cũng phải đi tiếp tục cái chuyến xe mình thôi. Anh Thuận, như vậy. em có thắc mắc là cái đó anh thật sự cảm thấy vui vì người cũ của mình đó đã có một bến bờ mới, người ta hạnh phúc, hay là mình vui bởi vì mình cảm thấy là Thoát nợ. gần giống như Thoát vậy? nợ á. Có nghĩa là ôi mừng quá, bây giờ người ta cũng đã có, mình cảm thấy đỡ tội lỗi hơn bởi vì mình đã hết yêu người đó rồi. Như vậy là mình làm tội lỗi trước à? Tội lỗi. Thì mình hết yêu một người, mình hết yêu một người rồi, anh không có hẳn. lỗi đúng không? Nói chung là anh là người có lỗi. Nói chung là khi mà một cái hạnh phúc gia đình mà người đàn ông không giữ được cái hạnh phúc gia đình đó, mà anh là người có gia đình rồi, thì khi mà cái gia đình đó đổ vỡ thì người đàn ông là người có lỗi. Anh cũng không ngại nói là anh là người có lỗi trong cái việc mà vợ chồng anh không còn sống với nhau nữa. Cho đến bây giờ thì anh đã có một người yêu mới, và nếu mà vợ cũ của anh thực sự là nếu mà có bạn trai và có chồng tiếp và sống hạnh phúc thì đương nhiên mình phải vui chứ. Mình phải vui cho vợ mình chứ, vợ cũ mình chứ. Điều đó là điều đương nhiên. Thật ra cái mà Nhã nói nó khó phân biệt lắm. Thực sự là không phải đối với nam nữa mà đối với cả nữ luôn. Tại vì đó giống như Thùy Trang cũng nói đúng cái chuyện rằng là thực sự đó có phải là mình chúc phúc cho người ta hay không, mà mình mừng thiệt hay không. Và nghĩ khi mà một cái mối quan hệ nó đã phải buộc phải dừng lại. Đúng rồi. Thì chắc chắn nó có vấn đề. Nhưng mà thôi, một khi đã kết thúc rồi thì mình đừng có quay ngược trở lại. Đúng rồi. Để mà hỏi coi là cuối cùng lỗi lầm mà thuộc về ai. Bây giờ nếu như người ta mà đang vui, đang hạnh phúc được thì mình cứ chúc người ta hạnh phúc thôi. Hoặc là đôi khi mình nghĩ rằng thôi xong rồi, người ta cũng đã vui rồi, mình hết nợ với nhau rồi, thôi vậy thôi cũng được. Chỉ đơn giản là xong rồi thôi, mình cảm thấy đỡ nặng hơn rất là nhiều thôi, chứ cũng không hẳn là giống như Trang bảo là Trang không tin vô cái câu là chia tay rồi mà vẫn cảm thấy vui vẻ, chúc mừng, chúc phúc cho người yêu cũ. Trang không tin. Nhưng mà đối với Nhã thì Nhã nghĩ nhẹ nhàng hơn, nó không hẳn là chúc phúc mà cảm thấy mình đỡ nặng hơn, bởi vì người cũ của mình ít ra cũng đã có người mới. Tin hay không, tôi nghĩ là nó thuộc về cái trải nghiệm của từng người, với là cái câu chuyện của từng người nữa, cho nên nó không thể nào mà đánh đồng chung với nhau hết trơn. Đúng rồi, khó lắm. Đúng rồi. B-Max có vẻ đồng ý quá. B-Max, Ví dụ mình thương nhau đi, hai người thương nhau mà cái ngày chia tay, lúc mà chia tay thì đương nhiên là phải có lý do mới chia tay. Mà sau một thời gian rồi mình tại sao mình lại nghĩ về cái việc là tại sao mình lại chia tay, mà mình không nghĩ là cái khoảng thời gian trước mà hai người đã từng cho nhau cái gì, từng để lại cho nhau cái gì. Thì cái đó mình khi mà người ta tìm được hạnh phúc mới thì mình thấy là người ta sẽ tiếp tục được cái hạnh phúc đó nữa. Mình thấy vui hơn. Chứ nếu mà mình nghĩ về nếu mà ai sai đúng nha thì cái việc đó nó sẽ khiến mình rất là khó chịu. đó là trải nghiệm của từng người. Thế còn Phương Linh thì sao? Phương Linh có bao giờ rơi vào cái tình huống như thế này chưa? Nhẹ lắm là thấy là có còn nhắn tin với bạn gái cũ giống như là chúc mừng sinh nhật hay là cái gì á, mà ý là người ta coi cái người kia là bạn ấy. Nhưng mà em thì lại không thích là khi mà bước vào một mối quan hệ mới rồi mà vẫn còn dây dưa với bạn gái cũ thôi. Cho nên là nó sẽ dừng ở cái việc là em thấy cái chuyện đó rồi đó, anh giải quyết sao về cái chuyện này, chấm dứt luôn. Nếu anh coi trọng cái mối quan hệ hiện tại là em chưa có gặp cái tình trạng là người yêu cũ níu kéo. Còn nếu có thì em cũng sẽ để cho bạn trai em đầu tiên là người sẽ chủ động giải quyết trước. Còn nếu như bạn ấy mà có được cái sự chia sẻ như là cái người mà chị Lan Trinh kể á, nếu mà bạn trai cần thì em sẽ là người cùng bạn ấy giải quyết cái việc đó. Bạn trai phải nói ra, đúng rồi. không? Bạn trai nói em giúp anh cái gì với. cũng phải chia sẻ với nhau thì tốt hơn. Nói có vẻ thì dễ,
Đúng rồi. Nhưng mà để làm thì nó không hay dễ. mà tự nhiên một ngày cái bảo kêu em giúp anh với bạn gái cũ của anh bị khùng. Trời ơi, một câu vậy thôi giúp liền để em Anh nói còn không con gái em giúp giùm luôn. thấy chưa, phải biết đúng cái keyword. Các bạn thân mến, nếu như sau này mà các bạn có vô tình mà lỡ rơi vào trường hợp này thì làm ơn hãy liên lạc với chúng tôi. Chúng tôi có sẵn cái đội ngũ một cái chuyên gia ở đây để giúp các bạn giải quyết vấn đề đó, đặc biệt là các bạn nữ. Nếu các bạn nữ thấy rằng là người yêu cũ của bạn trai hiện tại của mình mà cứ làm phiền hoài, hãy tìm sát cô gái này. Đúng rồi, chúng Họ tôi sẽ có- hợp lại, họ sẽ hiến kế cho bạn. Chúng tôi có Và đầy đủ giúp đỡ những bạn. cách thức và dụng cụ để giải quyết điều này. Có dụng cụ nữa anh. Có dụng cụ nữa hả? Không cảm thấy lo lắng, thôi tôi nói đùa đấy nha. Đừng có suy nghĩ tới cái chuyện đó. Bảo kìa, Nãy anh nói là để cuối chương trình anh chia sẻ rõ hơn mà. Bảo Tường nói là Bảo Tường là khác rớt xuống vậy đó. Bảo Tường là người thứ nhất, người thứ hai, người thứ ba luôn rồi. Tức là người bạn gái của mình tự nhiên đi thích một người khác, rồi mình đang trong một mối quan hệ cái mình đi thích người khác, rồi người ta đang yêu Kể nhau đi. cái mình đi thích người ta. Kể ba Từ câu đó tới chuyện ba đi. câu chuyện lận. Ê, thật ra là đâu có được nghe Bảo. thật ra cái chuyện Bảo là người thứ ba là bởi vì cái người đấy, cái người con gái trong cái câu chuyện đó đã từng là người yêu cũ của Bảo. Tức là chia tay rồi, xong rồi người ta có người yêu mới, nhưng mà rồi sau một cái thời gian gặp lại thì hai người vẫn nhận ra là mình có tình cảm với nhau và mình quay lại thì là mình sai. Thật sự đối với cá nhân Bảo thời điểm đó Bảo nghĩ là Bảo sai, tại vì là mình là chính là cái người mà đã can dự vào hạnh phúc của người khác. Nhưng mà chính bởi vì vậy Bảo cũng giống như là Nhã với lại Lưu Vân là Bảo để cho người con gái đó giải quyết. Có nghĩa là Bảo có tìm cách để gặp lại cô đó không? Bảo không, nó chỉ là một cái sự vô tình gặp lại nhau thôi. Tại vì Rồi hai người phải làm cái gì tự nhiên mới nhận ra vẫn còn tình cảm với nhau, chứ tự nhiên vô tình đi lướt Nhưng mà qua đời nhau, nhận ra xong nó quay lại không? Kéo rồi. Cái là có gì không? thì mình ngồi nói chuyện với nhau, rồi mình gặp gỡ, thì Bảo nói Bảo sai mà, ý là mình gặp gỡ nhau rồi tự nhiên thì đi coi phim cũng là một cái cách. Kéo rồi còn gì nữa? Nhưng mà sau đó có Không, gì nhưng mà hơn cái chuyện đó nó xảy ra sau khi mà hai người chia tay đã phải rất nhiều năm, phải hơn 5 năm kìa mới gặp lại nhau. Rồi chia tay 5 năm, vô tình gặp lại, rồi rủ nhau đi nói chuyện, đi coi phim, Cà phê, rồi về tại vì nhắn người ta tin. ở xa về vậy. Rồi về nhắn tin, xong rồi phải có cái keyword gì đó mới bắt đầu nhận ra là có tình cảm với nhau. Thì vậy thôi là có tình cảm rồi. Ủa chứ ngày xưa bạn gặp bạn trai mới Thì phải khều con gái, hoặc là phải có khều là khều cái gì? có đụng chạm. Anh xin lỗi anh cắt ngang cái. Dạ. Khi mà em chia sẻ câu chuyện của em á, thì mình mới thấy được là nhiều khi mình theo đuổi một người bạn gái nào đó thì chưa hẳn là mình đã theo đuổi đâu, mà mình bị người ta cho vô chồng đó. Thấy chưa? ai mà Em cho suy nghĩ Bảo, lại ai đi. mà cho Bảo vô chồng được. Em suy nghĩ lại đi. Có lẽ nào. Đúng rồi. Nhưng mà thôi bây giờ chuyện đó cũng đã kết thúc rồi. Cho nên Nhiều là khi mình nói là mình cái chinh vấn đề phục đó nữa. Nhiều khi đàn ông mình nói là chinh phục, mình sẽ chinh phục được cô gái này, Ví mình dụ nói chung anh ơi. được một người phụ nữ này, nhưng mà chưa hẳn đâu, mình là người bị đưa vô chồng đó. Mình ví dụ. Đó chính là ngày hôm nay chúng ta đã có một cái buổi trò chuyện, có thể nói rất là kịch tính. Rất là kịch tính bởi vì gặp người yêu cũ thì chưa bao giờ là cái chuyện cũ hết, mà nó luôn luôn làm cho chúng ta luôn luôn cảm thấy căng thẳng, đúng không ạ? Thế còn Bimax và anh trai, tức là anh Thuận, không biết là có lời khuyên gì dành cho các bạn trai nếu như mà gặp vào cái trường hợp rằng là người yêu cũ đang níu kéo mình mà mình đã có người yêu hiện tại chưa? Mình phải rạch rồi và từ lúc đầu và hạn chế tiếp xúc, hạn chế nhắn tin, phải hạn chế cực kỳ. Tại vì mình cũng không muốn làm cho người yêu mới của mình buồn phiền vì những cái chuyện này, và cái chuyện này nó rất là nhạy cảm. Bất kỳ ai, anh đi gặp bất kỳ ai cũng được, nhưng mà anh không được gặp người yêu cũ, tại vì ta nói giờ gì lửa tình cũ không rượu cũng đến. Có những cái thói quen ở trong quá khứ nó không còn phù hợp với lại thời điểm hiện tại nữa. Cho nên bỏ được thì bỏ đi, đừng có dây dưa. Hãy để cho người mới tất cả mọi thứ là để cho người ta khám phá. Trong cái trường hợp này giống như cái MV á, thì anh chàng này theo tôi nghĩ nha, thứ nhất là anh giống như anh Thuận nói là anh giải quyết không có được trọn vẹn cái vấn đề là ngay từ gốc rễ là không chịu giải quyết. Còn cái thứ hai nữa là cái kiểu giải quyết nó cũng hời hợt nè. Một là một, hai là hai. Mắc mớ gì là anh phải đem công việc vào đây để mà anh bào chữa. Mình đã biết được là cái hành động, cái mục đích của người ta như thế nào rồi, mà mình vẫn còn để y cho người ta làm nữa là mình đã sai. Đúng rồi, rõ ràng là thấy, rõ ràng đã thấy, sai. ai cũng thấy mà. Nếu như mà em vẫn muốn tiếp tục nữa thì là lại cái kiểu như mà các bạn nói thôi, là ba mặt một lời. Không giải quyết được thì anh nghĩ là nên đặt tròi một cái chỗ luôn nè. Em làm ơn đi ra khỏi cuộc đời anh đi. Mình phải bảo vệ cho cái hạnh phúc hiện tại của mình chứ, đúng không? Hợp lý. Còn để giữ hạnh phúc cho mình thì Bảo nghĩ rằng là chúng ta cứ, thứ nhất là dứt khoát, thứ hai là rõ ràng, và thứ ba là đừng có tham lam.
thì kiểu gì thì tình yêu của chúng ta nó cũng sẽ bền vững. Một lần nữa xin được cảm ơn anh Hùng Thuận về đến đây và chia sẻ với chúng ta chủ đề rất là thú vị này và rất nhiều. Xin được cảm ơn 6 cô gái xinh đẹp vì những câu chuyện rất là kịch tính của các bạn. Quý vị thân mến, chúng ta sẽ gặp lại nhau vào khung giờ quen thuộc là 22h30 Chủ nhật hàng tuần trên kênh HTV7. Nếu như các bạn có bỏ lỡ bất kỳ số nào thì cũng có thể xem lại thông qua kênh YouTube của chúng tôi là MCB Media cũng như là cổng thông tin Love TV, và hãy gửi thật nhiều những cái chủ đề mà các bạn mong muốn được lắng nghe thông qua fanpage Facebook của chúng tôi của Giải Mã Tình Yêu. Cảm ơn các bạn rất nhiều. Chúc các bạn có một đêm ngon giấc. Xin chào và hẹn gặp lại ạ.